Tôi không nhớ rõ hôm đó là ngày bao nhiêu, chỉ nhớ trời mưa, một cơn mưa rất lặng lẽ, không ào ào nhưng thấm sâu vào da thịt, lạnh buốt, âm ỉ, cũng giống như nỗi cô đơn của tôi vậy, không ồn ào, không kêu gào, nhưng ngấm vào từng kẽ xương, từng hơi thở, từng giấc ngủ không tròn. Đêm ấy, tôi không về nhà, tôi ở lại văn phòng, và tôi đã đánh mất lý trí của mình với chính sếp của tôi. Đừng vội phán xét, trước đêm đó, tôi chưa từng là kiểu phụ nữ liều lĩnh hay khát khao thứ gì ngoài ổn định. Tôi có chồng, một người đàn ông hiền lành, có trách nhiệm. Chúng tôi sống cùng nhau 15 năm, chia nhau những bữa cơm nguội, những cái ôm lạnh, và những khoảng lặng dài đến nghẹt thở. Không ai sai, chỉ là, dần dần, tôi không còn thấy mình trong gương nữa. Tôi không còn nghe được tiếng lòng mình nữa. Tôi trở thành một cái bóng lặng lẽ đi qua những ngày tháng đều đặn như một bản nhạc không lời. Và rồi, anh ấy bước vào đời tôi, không phải bằng một lời tán tỉnh, không phải bằng những câu ngọt ngào sáo rỗng, mà bằng sự chú ý, bằng ánh mắt hiểu chuyện, bằng cách anh ấy nhìn tôi như thể tôi là người phụ nữ duy nhất còn lại trên thế gian này có cảm xúc. Mỗi lần đi ngang qua, anh ấy không chạm vào tôi, nhưng tôi có thể cảm nhận được hơi ấm của anh ấy, sát bên làn da tôi, làm sống dậy thứ gì đó đã chết rất lâu trong tôi, ham muốn được thấy, được chạm, được tan chảy. Anh ấy là sếp tôi, lạnh lùng, bản lĩnh, khắt khe, và không hề dễ gần. Nhưng tôi thấy trong mắt anh một điều gì đó khác, một vết nứt. Và tôi tự hỏi, có phải anh cũng như tôi, đã quá lâu rồi không còn được nhìn bằng ánh mắt muốn yêu. Không còn được chạm vào ai đó như thế đó là lần cuối cùng. Chúng tôi làm việc cùng nhau gần 2 năm, có những hôm tăng ca tới khuya, chỉ còn 2 người trong văn phòng. Anh pha cho tôi một ly cà phê đen đậm, không hỏi nhiều, không cười. Nhưng ánh mắt anh khi đặt cốc xuống trước mặt tôi, khiến tim tôi đập nhanh hơn một nhịp. Tôi đã tự nhủ cả trăm lần rằng đó chỉ là ảo giác. Rằng mình đang tưởng tượng ra, rằng tôi là một người vợ, một người phụ nữ trưởng thành, tôi không được phép như vậy. Nhưng càng ép mình lùi lại, tôi càng thấy bản thân bị hút về phía anh nhiều hơn. Một lực hút âm thầm, mãnh liệt và nguy hiểm đến nghiệt ngã. Rồi đêm đó xảy ra, một cuộc họp kéo dài tới gần 10 giờ tối. Trời mưa, văn phòng lạnh ngắt, tất cả đã về hết, chỉ còn tôi và anh. Tôi chuẩn bị rời đi thì anh gọi tôi lại, bảo có vài báo cáo cần rà soát thêm. Tôi quay lại bàn, run nhẹ vì lạnh và vì điều gì đó mơ hồ đang đến gần. Anh đứng sau lưng tôi, im lặng, tôi cảm nhận được hơi thở của anh, một khoảng im lặng dài như nghẹt thở. Rồi anh nói khẽ, đừng đi vội, ở lại một lát được không? Tôi không trả lời, cũng không bước đi, bàn tay tôi siết nhẹ lấy mép bàn. Tôi nghe tim mình đập mạnh, và rồi, anh chạm vào tôi, không vồ vập, không cuống quýt, chậm rãi, từ tốn, như thể đang xin phép từng cm da thịt tôi. Tôi quay lại nhìn anh, mắt chúng tôi chạm nhau, không có lời nào được nói ra, nhưng tất cả đã rõ, chúng tôi đang đứng trước một ranh giới mà chỉ cần một hơi thở nữa thôi, là mọi thứ sẽ vỡ tan. Tôi hôn anh trước, tôi là người chủ động, tôi là người phụ nữ có chồng, có một gia đình, và tôi đã là người khởi đầu cho sự phản bội này. Nhưng đêm đó, tôi không còn là tôi của thường ngày. Tôi là một người phụ nữ đã chết lặng quá lâu, giờ đây khao khát được sống. Đêm đó, tôi được chạm vào làn da mà mình khao khát. Được thì thầm những tiếng gọi không phải của lý trí, được tan vào vòng tay một người đàn ông không phải chồng tôi, nhưng là người khiến tôi cảm thấy mình còn đáng được yêu. Không ai gọi tên nhau, không ai hứa hẹn, không có lời yêu, không có tương lai, chỉ có cơ thể, chỉ có nhục cảm, chỉ có hai kẻ lạc lối, tìm thấy nhau trong cơn bão cô đơn dài hạn. Tôi không hối hận, nhưng tôi day dứt, tôi về nhà vào rạng sáng, chồng tôi đã ngủ, tôi ngồi xuống mép giường, nhìn anh ngủ như bao năm nay vẫn thế. Người đàn ông ấy không sai, anh chỉ không biết rằng vợ mình đã chết dần trong những tháng ngày im lặng. Tôi bật khóc, không vì tội lỗi, mà vì cảm giác vừa được chạm vào sự sống lần đầu sau bao năm tháng. Tôi bắt đầu để ý đến từng thay đổi nhỏ trong bản thân mình. Như việc tô thêm một chút son khi đến văn phòng, như cách tôi chọn váy có cổ khoét sâu hơn một chút, dù trời vẫn se lạnh. Không phải để quyến rũ, không phải để mời gọi, mà để tự nhắc mình rằng tôi còn có thể đẹp, rằng trong ánh mắt ai đó, tôi vẫn là một người đàn bà đáng được chú ý, đáng được chờ đợi. Mỗi lần tôi nhìn thấy anh, tim tôi như bị kéo căng. Không phải bởi ham muốn, mà bởi cảm giác không thể chạm vào điều gì đó mình đã từng nếm trải. Một loại thèm khát rất lạ, giống như khi bạn đói rất lâu, cuối cùng được ăn một miếng bánh ấm, nhưng rồi bị bắt phải nhịn tiếp, không phải vì bạn không muốn, mà vì bạn biết nếu ăn tiếp, bạn sẽ không còn lối về. Chúng tôi không ai nhắc lại đêm đó, nhưng sự im lặng giữa hai người từng ngủ cùng nhau luôn có một loại ngôn ngữ riêng.
tôi thấy nó trong cái nhíu mày thoáng qua của anh mỗi lần tôi cười nói với đồng nghiệp nam. Tôi nghe được nó trong hơi thở của anh khi vô tình đứng sát tôi trong thang máy, hơi thở không đều, ngắt quãng. Như chính tôi không biết liệu đêm ấy với anh có quan trọng không. Với đàn ông, mọi thứ đôi khi chỉ là xác thịt. Nhưng tôi đã thấy trong mắt anh điều gì đó sâu hơn. Một nỗi buồn, một khoảng trống, và tôi đã lấp đầy nó, chỉ một đêm, rồi tôi biến mất khỏi khoảng trống đó, như chưa từng tồn tại. Có những hôm tôi ngồi một mình trong toilet công ty, lau môi son, nhìn gương và hỏi, mày đang làm cái gì vậy? Tôi cũng không biết. Tôi không còn là tôi của trước kia, nhưng cũng chưa đủ dũng cảm để là một người khác. Chồng tôi vẫn vậy, vẫn nhắc tôi uống thuốc, vẫn gọi điện nhắc về sớm khi trời mưa, vẫn hỏi, em ăn gì chưa? Một cách đều đặn như một chiếc đồng hồ báo thức. Nhưng tôi không còn nghe được nhịp tim của mình mỗi lần anh ấy chạm vào tay tôi. Tôi không rung động, không phải vì tôi phản bội, mà vì tôi đã chết ở bên anh từ rất lâu rồi, chỉ là không ai chịu nói ra. Đêm đó là kết thúc, nhưng cũng là khởi đầu. Nó bắt đầu cho chuỗi ngày tôi nhìn rõ bản thân mình hơn. Rằng tôi không còn cam chịu nữa, không còn sống tốt chỉ vì đạo đức, vì hình mẫu, vì bổn phận. Tôi bắt đầu tự hỏi, tôi đang sống cho ai? Sống để làm gì? Tôi từng nghĩ ngoại tình là sai, là xấu, là tội lỗi. Nhưng giờ, tôi hiểu nó cũng là một dạng phản kháng. Là cách một người phụ nữ gào lên trong im lặng, tôi đang chết đuối đây, có ai nghe thấy không? Không ai nghe thấy, chồng tôi không nghe, bạn bè tôi không nghe. Chỉ có một người đàn ông mà tôi không được phép yêu, không được phép nhớ. Nhưng chính anh là người đã cứu tôi khỏi vũng lầy cô đơn đó, bằng một cái chạm không lời. Tôi không tìm anh cũng không nhắn gì. Có lần tôi vào phòng họp, thấy anh đang viết gì đó trong sổ tay, rất chăm chú. Khi tôi đi ngang, anh không ngẩng lên, nhưng tôi thấy đôi tay anh đỏ ửng, và tôi biết, anh cũng đang gồng mình lắm. Chúng tôi là hai người lớn, trưởng thành, có địa vị, có gia đình. Nhưng lại yếu đuối như những đứa trẻ trước một cơn say. Chỉ là cơn say đó không đến từ rượu, mà đến từ sự thấu cảm. Từ cảm giác được ai đó nhìn thấy mình thật sự, không tô vẽ, không lý trí, không vai diễn. Tôi bắt đầu viết nhật ký, ghi lại những ngày cảm xúc lẫn lộn. Có ngày tôi nhớ anh ra giết, có ngày tôi giận mình vì đã để chuyện đó xảy ra. Có ngày tôi chỉ ngồi lặng im, nhìn mưa rơi ngoài cửa kính và mong có ai đó bước vào, ôm tôi thật chặt, không cần nói gì cả. Tôi không kể chuyện này với ai, kể cả người bạn thân nhất. Vì tôi sợ bị nhìn bằng ánh mắt thương hại, khinh thường, hay tệ hơn, sự gian dạy. Xã hội luôn khắt khe với phụ nữ lạc lối, nhất là khi họ đã có chồng. Nhưng không ai hỏi rằng vì sao họ phải lạc lối. Tôi đã sống như thế, từng ngày, với một bí mật âm ỉ trong tim. Tôi đã cố sống như chưa từng có chuyện gì xảy ra. Mỗi sáng thức dậy, tôi vẫn pha cà phê cho chồng. Vẫn để phần cơm tối, vẫn hỏi han con cái đi học thế nào. Tôi tự dặn mình, mọi thứ đã qua, hãy để nó ngủ yên. Nhưng điều đáng sợ nhất không phải là bị phát hiện, mà là khi bạn nhận ra, trái tim mình đã thức dậy. Một khi nó đã cảm nhận được nhịp đập thật sự, những thứ từng bị chôn vùi suốt bao năm, thì không thể nào giả vờ được nữa. Không thể quay lại làm người đàn bà vô tri, sống đúng vai, đúng mực như trước nữa. Tôi bắt đầu cười ít hơn, vì mỗi lần cười, tôi thấy mình đang nói dối. Tôi né ánh mắt của chồng, không phải vì tội lỗi, mà vì sợ rằng anh sẽ nhìn thấy một người khác bên trong tôi, một người phụ nữ đã từng thở gấp, từng run rẩy, từng rên khẽ trong vòng tay người khác. Tôi từng nghĩ chỉ cần không lặp lại, thì đó không phải là ngoại tình. Từng nghĩ nếu mình đau đớn, day dứt, dằn vặt thì mình vẫn là người tốt. Nhưng không, sự thật là tôi đã đi xa hơn bất kỳ giới hạn nào một người vợ nên có. Và dù tôi có đổ lỗi cho mưa, cho đêm dài, cho cô đơn, thì vẫn không thể xóa được một điều, tôi đã muốn điều đó. Tận sâu bên trong mình, tôi đã muốn được sống một lần không theo lý trí. Tôi đã chọn, và tôi đã bước tới. Tôi không kể chuyện này để ai thương hại, tôi không kể để được biện minh, tôi chỉ muốn nói rằng, đôi khi, những người đàn bà ngoan nhất, lại là những người đau nhất. Họ không phá phách, không phản kháng, không vùng vẫy. Họ chỉ âm thầm mục giữa trong im lặng, và một ngày, khi quá sức chịu đựng, họ không hét lên, họ chỉ lặng lẽ buông mình. Giống như tôi vẫn gặp sếp trong các cuộc họp, chúng tôi vẫn trao đổi công việc bình thường, không ai nhắc gì về đêm đó, nhưng mỗi khi ánh mắt anh chạm vào tôi, chỉ vài giây thôi, tôi biết, anh vẫn nhớ. Và tôi cũng vậy, nhiều lần, tôi đã ước gì anh là một kẻ tồi tệ, để tôi có thể dễ dàng ghét bỏ, nhưng không, anh vẫn là người đàn ông trầm lặng, nghiêm túc, và có phần xa cách. Chỉ có tôi là thay đổi, tôi đã bị vết nứt đó trong anh hút vào, và giờ,
tôi mang vết nứt ấy trong lòng mình mỗi ngày. Có một lần, tôi bước vào thang máy, anh ở trong đó, chỉ có 2 người, tôi cúi mặt, né ánh mắt, anh không nói gì, nhưng khi cửa mở, anh bước ra, dừng lại nửa giây, rồi quay lại nhìn tôi, rất lâu. Không một lời, chỉ là cái nhìn, khiến tim tôi nghẹn lại, và tôi biết, chỉ cần tôi gật đầu, đêm đó sẽ lặp lại. Nhưng tôi không gật, tôi chỉ đứng yên, cánh cửa đóng lại giữa 2 người từng tan vào nhau như chưa từng quen biết. Tôi đã chọn sự im lặng, và có lẽ anh cũng thế. Chúng tôi không yêu nhau, nhưng đã từng sống trong nhau, bằng cách trần trụi và thành thật nhất. Người ta hay hỏi nhau, nếu quay lại thời điểm đó, bạn có làm khác đi không? Tôi không dám trả lời. Vì sâu thẳm, tôi sợ câu trả lời của mình. Tôi sợ mình vẫn sẽ làm y như vậy, vẫn sẽ đứng lại, vẫn sẽ để anh chạm vào, và vẫn sẽ hôn anh trước. Bởi có những sai lầm, không phải để hối hận, mà để ta bắt. Giữa muôn ngàn ngày chết lặng, đã từng có một đêm ta sống đến tận cùng.